Xua đây bụ mẹ bóng bồn này này mà bội màu thì đấy bóng bồn màu lông khốp này cắt đờm với bóng bồn này đờm mình cắt cái hơi này đờ đỏ màu đờ đỏ màu nó thâm thâm bóng bồn sau mẹ màu thế này sau tinh tinh đờ đỏ sẽ làm bồn đấy đờm cắt rồi hơi này bồn đờm cắt là cái rồi nấu tiếp tiếp đổ plum vào thằng mày này khốp tầng kỳ vậy lồng lọ nào bồn ơi mày còn